lung linh xuyên qua hàng cây, cặp sách này, bút viết này em đã mang. Em đến trường, vui đến trường, hát ca vang trên xe của ba. Mẹ mỉm cười, tay vẫy chào em vào lớp. Hôm nay cô dạy em lẽ ra bao lời, học cho ngoan, hiểu biết thêm nhiều những bài học hay từ trong cuộc sống. Nắng lung linh xuyên qua hàng cây, cặp sách này